Xin kính chào bà con nông dân và quý khán giả. Hồng Thắm cũng như quý diễn giả đang ngồi cạnh Hồng Thắm đây rất vui được gặp lại bà con và quý khán giả trong chương trình đồng hành và chia sẻ để chúng ta lại được tiếp tục chia sẻ và đồng hành cùng nhau. Chương trình thứ 107 với chủ đề bón phân đón đồng hay nuôi đồng được phát hình trực tiếp trên kênh VTV Cần Thơ 1 do VTV Cần Thơ và Công ty Cổ phần Phân bón Bình Điền phối hợp thực hiện. Thưa bà con, hiện nay ngoài trà lúa sớm đang chuẩn bị thu hoạch thì phần lớn diện tích lúa hè thu ở đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào giai đoạn đồng trổ. Đây là giai đoạn mà cây lúa rất cần dinh dưỡng để phát triển đồng và nuôi hạt về sau. Chọn đúng thời điểm đón đồng cũng như cung cấp phân bón hợp lý cho cây lúa ở giai đoạn quan trọng này không chỉ góp phần quyết định năng suất và chất lượng lúa hàng hóa mà còn giảm được chi phí và hạn chế sự phát triển gây hại của nhiều loại sâu bệnh. Để giúp bà con có những biện pháp chăm sóc lúa hiệu quả trong giai đoạn quan trọng này, các vị diễn giả đã có mặt tại trường quay S1 của VTV Cần Thơ sẽ hướng dẫn và giải đáp những thắc mắc của bà con xung quanh chủ đề bón phân đón đồng hay nuôi đồng. Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Mai Thành Phụng, trưởng bộ phận thường trực phía Nam Trung tâm Khuyến nông quốc gia. Xin trân trọng giới thiệu Tiến sĩ Hồ Văn Chiến, Giám đốc Trung tâm Bảo vệ thực vật phía Nam. Và xin trân trọng giới thiệu kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ, chuyên viên Công ty Cổ phần Phân bón Bình Điền. Xin cảm ơn ba vị diễn giả thật nhiều đã dành thời gian đến với chương trình chúng tôi ngày hôm nay. Và hiện giờ ban thư ký đã sẵn sàng bên các máy điện thoại qua 4 số máy quen thuộc thì quý khán giả hãy đặt ngay câu hỏi cho các vị diễn giả để được giải đáp theo chủ đề bón phân đón đồng hay nuôi đồng. Người nông dân có trăm ngàn nỗi lo, tất cả chỉ mong chờ một vụ mùa bội thu. Hiểu được nỗi lo vất vả của nhà nông, Công ty Phân bón Bình Điền tiếp tục cho ra đời bộ sản phẩm phân bón cho lúa mới có chứa hoạt chất Agroten, giúp nhà nông tiết kiệm chi phí, nâng cao năng suất. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 1 giúp cây lúa ra rễ mạnh, đẻ nhánh khỏe. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 2 giúp đồng to, lúa trổ đều, bông lớn, chắc hạt. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 1 và lúa 2 năng suất hơn, hiệu quả hơn, chỉ có duy nhất ở phân bón đầu trâu. Thưa bà con, thưa khán giả, ở giai đoạn đồng trổ, nếu cung cấp phân bón hợp lý thì cây lúa sẽ có đồng to, bông dài và tăng tỷ lệ hạt chắc trên bông. Tùy theo nhu cầu về dinh dưỡng và sự phát triển của cây lúa mà bà con có cái cách bón phân phù hợp. Chúng ta sẽ được nghe những chia sẻ cũng như những kinh nghiệm của một số bà con nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long qua đoạn phóng sự sau đây. Xin mời ba vị diễn giả cùng theo dõi với chúng tôi ạ. Thông thường, khi ra đủ lá và số chồi nhất định thì cây lúa hình thành đồng và trổ bông. Tùy theo giống lúa dài ngày hay ngắn ngày mà thời gian hình thành đồng có khác nhau. Vào cái đoạn làm đồng, cây lúa cần nhiều dưỡng chất để phát triển đồng và nuôi hạt. Chính vì vậy, bón phân hợp lý cho cây lúa ở giai đoạn này có ý nghĩa quan trọng, góp phần quyết định năng suất, chất lượng hạt lúa về sau. Tùy theo giống, nhu cầu dinh dưỡng cây lúa và kinh nghiệm của mình mà nhà nông bón phân đón đồng có khác nhau. Kinh nghiệm tôi mần ruộng nhiều năm thì tôi sẽ đón đồng. Ví dụ khoảng chừng 32 ngày thì bắt đầu ra xé coi cái tim đèn nó lên khoảng chừng thế dần dần coi chừng khoảng chừng 1 phân thì coi như là mình coi như là đón đồng thời điểm đó nó có năng suất cao hơn, bởi vì ví dụ mình gãi lúc đó đúng thời điểm thì coi như cái bông lúa nó ra dài hơn thì nó được nhiều hạt hơn thì coi như là nó có năng suất cao hơn. Cái lúa mình đón đồng không được á thì mình mới nuôi đồng, tại vì tới ngày tới giờ đó cái lúa nó xanh quá trời mình đâu có đón được. Thì mà như vậy là tới 40 giá tỷ giống 85 90 ngày thì 45 đến 50 ngày đó, như vậy là mình cây lúa nó hơi nhả màu chanh đó, như vậy mình phải bón phân nuôi đồng. Tôi là vừa bón phân nuôi đồng rồi bón phân là dưỡng hạt luôn. Là bón phân là đầu tiên là lúc lúa vừa lên tim đèn là mình bón NPK 20-20-15. Rồi đến khi mà lúa trổ lẹt xẹt là tôi bón thêm một lần nữa cũng 20-15, nhưng mà chất lượng cái số lượng thì nó cao hơn. Thí dụ là cái kia một công là 5 kg thì cái này tôi phải bón lên là 6 kg. Trong thời gian phân hóa và phát triển đồng, nếu gặp thời tiết bất lợi hay thiếu dinh dưỡng, đặc biệt là bị dịch hại tấn công, đồng lúa sẽ bị nhỏ, không trổ thoát, bông lúa sinh ra nhiều hạt lép, làm giảm đáng kể năng suất và chất lượng lúa về sau. Dạ, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Mai Thành Phụng, Phó Giáo sư thấy rồi đó, ở trong đoạn màn hình vừa rồi thì ba nhà nông thì có 3 ý kiến khác nhau. Thế thì ý kiến của Phó Giáo sư về điều này như thế nào ạ? Kính thưa bà con nông dân và các bạn xem đài thân mến, qua cái phóng sự vừa rồi, chúng tôi thấy rằng là các nhà khoa học của chúng tôi cần phải có những cái trách nhiệm để có thể giúp cho bà con tìm ra cái giải pháp hợp lý để cái bón phân đón đồng hoặc nuôi đồng nó có hiệu quả nhất. Do vậy ở đây cho phép tôi phân tích ý kiến của bà nông dân trước,
Sau đó chúng tôi sẽ hướng dẫn cho bà con nông dân là trong cái tình huống cụ thể như thế nào thì mình sẽ xử lý cái vấn đề bón phân đón đồng hay nuôi đồng. Cái ý kiến thứ nhất của nông dân thứ nhất là mới có 32 ngày thì xé coi ra thì tôi cho rằng là nó rất là sớm, rất là sớm. Do đó là cái ý thứ nhất này thì chúng tôi cho thấy rằng là bà con nông dân chúng ta phải biết rằng tất cả các giống lúa nó đều có một cái khoảng thời gian từ đồng trổ khoảng 25 ngày. Đối với lúa 90 ngày đó, từ đồng tới trổ 25 ngày, từ trổ tới chín là 25 ngày. Nếu giống lúa 90 ngày thì chúng ta sẽ có từ lúc gieo cho tới lúc làm đồng là lấy 90 trừ cho 50 ngày thì ra là 40 ngày. Như vậy thì nếu giống lúa 90 ngày thì bình thường ở cái khoảng thời gian cộng trừ 40 ngày thì lúc đó nó mới lú tim đèn ra. Nếu giống lúa mà 88 ngày giống như giống IR5044 đó thì từ đồng trổ 25 ngày, trổ chín 25 ngày là hết 50 ngày rồi. Và giống lúa có 88 ngày Như vậy có khả năng cái giống lúa sớm, thí dụ 88 ngày thì cái thời điểm mà cái đồng nó lú lên là khoảng 38 ngày. Do vậy là sớm nhất là 38 ngày thì nó mới lú tim đèn lên, hoặc có thể do tình hình nào đó có thể nó lẹt xẹt một tí thôi, có thể là 37 ngày, chứ còn sớm nữa là không có. Còn nếu đối với giống lúa mà 100 ngày đó thì chúng ta sẽ có từ đồng tới trổ là khoảng 27 ngày, 28 ngày. Trổ tới chín khoảng 27, 28 ngày, tức là nó nhích lên một chút. Như vậy cộng cái giai đoạn này gọi là giai đoạn mà sinh trưởng sinh thực đó, tức là làm đồng rồi trổ bông rồi chín đó, thì nó mất hết khoảng 54 tới 56 ngày. Và trừ đi cho lấy 100 mà trừ cho 56 thì còn 44. Như vậy giống lúa 100 ngày thì cái thời điểm bón đón đồng là bình thường cộng trừ là 44 ngày. Do đó là chúng tôi xin hướng dẫn bà con là không nên bón quá sớm. Bón quá sớm mà khi chưa có cái đồng nó lú ra đó, thì nó sẽ thất bại. Do đó là phân tích cái ý thứ nhất là 32 ngày thì rất là sớm. Vấn đề thứ hai là, ý kiến thứ hai là một bà con nông dân nói là lúa xanh quá không bón được và phải chờ cho tới 45 ngày. Thì thực ra là cái câu này là nó cũng chưa có chuẩn là lúc này bón nó trễ chưa. Đó là tùy theo giống. Thí dụ như giống lúa 100 ngày thì thực ra 45 ngày vẫn còn ở cái mức chấp nhận được. Nhưng mà nếu giống lúa 90 ngày thì cái thời điểm tới 45 ngày có vẻ hơi trễ rồi. Hơi trễ rồi. Cái ý kiến thứ ba đó là nói là lúa vừa lên tim đèn thì bón phân. Thì đây cũng là một ý kiến tốt. Đúng, lúa lên tim đèn là sẽ bón phân. Nhưng mà bón phân gì thì tí nữa tôi sẽ hướng dẫn cụ thể thêm. Nhưng mà ở đây là bà con nông dân lại nói bón 20-25 thì bón bậy rồi. Bón sai rồi. Tại vì cái thời điểm này là lúa sẽ bón tập trung là bón đạm và kali. Như vậy là không có bón lân nữa. Nếu tiếp tục bón lân nữa thì nó sẽ kéo dài cái thời gian ra lá rồi xanh quá. Nó sẽ không có lợi. Bón lân là tập trung bón sớm vào giai đoạn 20 ngày đầu thôi. Còn giai đoạn sau này là nếu không có trục trặc về vấn đề bị phèn đấy, thì là các nhà khoa học là khuyến cáo là không có bón lân. Mà lúc này nên tập trung bón đạm và kali. Và đặc biệt là cái nông dân thứ ba nói lúa trổ lẹt xẹt bón tiếp tục 20-15 nữa là sai dữ lắm. Cái thời điểm mà lúa mà chuẩn bị trổ là không nên bón. Lúc này bón là coi như nó sẽ khó khăn lắm. Nó sẽ làm cho cái lúa kéo dài thời gian sinh trưởng, nó sẽ không hay. Chúng ta có thể bón vào giai đoạn cuối cùng, tức là lúc mà cong cái me đó, để bón rước hạt. Bón rước hạt khi cần thiết. Nếu cái 3 lá đồng trên cùng mà nó hơi vàng đó thì có thể bổ sung dinh dưỡng vào giai đoạn cuối này khoảng 2 kg ure cho 1.000 m2 thì gọi là bón rước hạt. Thì cái đó mới cần, chứ còn lúc mà lúa bắt đầu mới trổ thôi mà bón là nó không có đúng. Như vậy là ý đầu tiên chúng tôi phân tích là 3 nhà nông hồi nãy trình bày thì đều chưa nắm được cái nguyên tắc để bón phân đón đồng. Do vậy chúng tôi xin được phép nhắc cho bà con rằng bón phân đón đồng là đỉnh cao của nghệ thuật trồng lúa. Và như vậy là bà con hết sức cẩn thận để mà đi thăm đồng thường xuyên. Và bón phân đón đồng là nó phải theo quy luật hai xanh hai vàng. Và cái thời điểm bón phân đón đồng là dựa vào 2 tình huống. Cái việc thứ nhất là canh vào ngày, cái ngày tháng như chúng tôi vừa nói đó. Với giống lúa khoảng 88 ngày thì có khả năng 37-38 ngày mình test ra mình coi cái tim đèn lú lên chưa. Còn cái giống lúa khoảng 90-95 ngày thì khoảng 40-42 ngày mình test ra coi cái đồng lú ra chưa. Như vậy cái tín hiệu đầu tiên hết là phải có cái đồng lú lên khoảng chừng từ 1 cho tới 3 mm. Thì đó là một ý thứ nhất. Cái ý thứ hai nữa là cái lúa nó phải trở màu. Tức là lúc này cái lúa nó phải
chuyển sang cái màu vàng tranh, tức là cái trên cái bảng mà cái thang màu số màu lá lúa đó, thì chúng ta thấy nó sẽ chuyển sang cái thang màu số 3 đó, là cái lúa đó là bón phân đúng kỹ thuật đấy, đúng kỹ thuật. Thì kết hợp giữa cái chuyện trở màu, thứ hai là cái ngày giờ khoảng 38 tới 45 ngày, thứ ba là tim đèn lú lên khoảng 1 tới 3 mm, thì đó là chúng ta sẽ xác định được cái ngày bón phân. Cái ngày bón phân đó là không phải do chủ ruộng quyết định, không phải do nhà khoa học chúng tôi quyết định, mà chính nhà nông phải ra đồng thăm đồng. Khi thấy lúa đại bộ phận chuyển sang màu vàng tranh, thang màu số 3, tét ra thấy đồng lúa lên khoảng 1 tới 3 mm, thì đó là cái thời điểm bón phân đón đồng. Mà cái ngày giờ thì chúng tôi đã hướng dẫn rồi, thì lúa khoảng 88 ngày thì khoảng 38 ngày thì chúng ta lúc đó là có khả năng là tim đèn lúa ra. Chứ còn mà sớm quá 32 ngày chắc chắn là không đúng rồi. Vấn đề là bón cái gì, đây là quan trọng nhất. Thì các nhà khoa học đã chứng minh rồi là đối với cây lúa của Việt Nam chúng ta thì trên các loại chân đất khác nhau, thì cái khả năng là bón trong giai đoạn này là 20% tổng lượng đạm cả vụ. Tổng lượng đạm cả vụ đó là khoảng 90 tới 100 N. Như vậy chúng ta sẽ bón vào giai đoạn mà cây lúa còn nhỏ đó, là 7 tới 10 ngày là 30-40% đạm, 18 tới 22 ngày là 30-40% đạm. Và cái đón đồng này chúng ta bón khoảng 20% cả vụ thôi. Thì 20% này là thì tương đương với khoảng chừng 40 cho tới 50 kg ure cho 1 hectare. Đó là cái số liệu thí nghiệm đã chứng minh như vậy. Do đó cái liều lượng bón phân ure là chúng ta thống nhất xung quanh là khoảng 40 cho tới 50 kg ure. Vấn đề thứ hai là kali. Kali thì các nhà khoa học đã khuyến cáo là đây là giai đoạn rất quan trọng, cần phải có kali để giúp mà vận chuyển các chất về bông về hạt, để giúp cho cái lúa nó cứng cây, ít đổ ngã, và đồng thời nó giúp cho cái việc mà tăng cường cái hiệu suất quang hợp. Do vậy cái giai đoạn này thì phải bón kali. Trên tất cả các chân đất thì đều cho thấy rằng kali đáp ứng rất tốt vào giai đoạn này, bón khoảng 50 kg cho 1 hectare. 1 hectare. Đó là cái liều lượng chung tổng thể như vậy. Tuy nhiên là như bà con đã biết đó, thì nông dân giỏi đó là phải đi thăm đồng để xác định là chỗ này lúa tốt, chỗ này lúa trung bình, chỗ này lúa xấu, để biết mà gia giảm. Và như vậy chúng tôi đã hướng dẫn bà con rồi. Chỗ lúa chuyển sang màu vàng tranh đó thì bón xung quanh là 5 kg ure cộng 5 kg kali một công 1.000 m². Thứ hai là cái chỗ lúa hơi xanh lợt thì ure chúng ta giảm bớt một tí đi, chỉ còn 3 kg ure cộng 5 kg kali một công 1.000 m². Và cái chỗ lúa mà trũng, lúa tốt, đất đen, đất tốt quá, hay là lúa nó bị rợp gần nhà, tàn cây che bóng, lúa màu xanh quá đó, thì lúc này là nó dư phân đạm rồi. Trong cái thân bẹ và lá lúa nó dư đạm rồi, thì bà con cắt toàn bộ ure không bón nữa, bà con sẽ bón là 5 kg kali cho một công 1.000 m². Thì đó là với cái cách bón phân đơn. Còn ngoài ra bà con có thể sử dụng bón phân chuyên dùng. Như vậy thì công ty phân bón Bình Điền đã có 2 cái sản phẩm mà chúng tôi nghĩ rằng bón phân đón đồng nó rất hợp lý. Đó là đầu trâu TE02. Thì trong đó đầu trâu TE02 là chuyên bón phân đón đồng, trong đó chứa chủ yếu là chất đạm và chất kali mà đã tính toán rồi, và có một ít vi lượng khác, thí dụ như có silic, có bo và có kẽm, đều cần thiết cho cây lúa vào giai đoạn này. Thì bà con sẽ bón xung quanh 100 kg cho 1 hectare đó, và gia giảm nếu lúa tốt lúa xấu có thể từ 80 tới 100 và tối đa 120 kg cho 1 hectare. Cái thứ hai là bà con có thể sử dụng cái đầu trâu Agroten lúa 2, thì nó có chất Agroten, nó giúp cho bộ lá đồng nó xanh hơn, và cái kết cấu trong đầu trâu Agroten lúa 2 vẫn chủ yếu là đạm, kali và một số chất vi lượng như chúng tôi đã trình bày, thì nó đều hợp lý hết. Do vậy thì cho phép chúng tôi nói rằng bà con chúng ta nên tiếp tục phát huy cái việc cẩn thận bón phân đón đồng, vì đây là đỉnh cao của nghệ thuật trồng lúa, mà chính ông bà chủ ruộng phải là đi thăm đồng và quyết định ngày giờ bón, quyết định cái lượng phân bón để như thế nào đấy để cho nó đúng với là cái tình trạng lúa của mình, thì nó sẽ giúp cho cái việc là cây lúa nó hấp thu dinh dưỡng tốt, không có dư thừa phân đạm, và đặc biệt là cứng cây, không đổ ngã, ít sâu bệnh, và về sau sẽ có đồng to, trổ đều, trổ đẹp và cho năng suất cao. Chúc bà con thành công. Dạ. Thưa Phó Giáo sư, như chủ đề của chúng ta ngày hôm nay là bón phân đón đồng hay nuôi đồng, và cũng qua cái lời giải thích của Phó Giáo sư nãy giờ thì bón phân đón đồng rất là quan trọng. Có nghĩa là bà con mình chỉ nên bón phân đón đồng. Dạ, kính thưa bà con nông dân và quý khán giả, thì chúng tôi trong cái thời gian làm giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Thực nghiệm Nông nghiệp Đồng Tháp 10 thì chúng tôi đã có những cái thí nghiệm
về vấn đề bón phân đón đồng hay nuôi đồng, thì cho phép chúng tôi trình bày rằng là cái việc này hoàn toàn tùy thuộc vào cái thực tế sinh trưởng dinh dưỡng trên ruộng lúa. Do vậy nếu vào giai đoạn mà cây lúa nó lú cái đồng lên, cái tim đèn đó khoảng 1 ly cho tới 3 ly, mà nếu cái bộ lúa nó trở màu vàng tranh rồi, chúng ta đo ra cái thang màu số 3 đó, thì lập tức bón phân đón đồng. Bón vào giai đoạn mà nó đáp ứng cái tình hình là đã có lú tim đèn, bắt đầu lú tim đèn, và cái màu lá lúa chúng ta đo là thấy nó trở màu vàng rồi, thì bón phân đón đồng cực kỳ hiệu quả. Đó, giờ theo cái liều lượng chúng tôi đã trình bày 5 kg ure cộng 5 kg kali 1.000 m2 hoặc bón phân chuyên dùng. Tuy nhiên có những trường hợp mà lúc này chúng ta test ra thấy cái tim đèn lú lên rồi, 1 ly tới 3 ly, nhưng mà toàn bộ cái ruộng lúa vẫn còn xanh. Có thể là do đó trước đó bón phân nó hơi dư, thành ra lúa nó vẫn còn xanh. Do vậy trong trường hợp này thì chúng tôi khuyến cáo bà con nông dân nên bón lui lại, vì cái dinh dưỡng trong cái thân lá, bẹ lá, phiến lá nó vẫn còn tiếp tục nó nuôi dưỡng cho cây. Thì do đó chúng tôi hướng dẫn bà con phải cắt nước đi. Trong giai đoạn này đặc biệt là phải tiến hành cắt nước từ lúc mà lúa đẻ kính hàng khoảng 30-32 ngày đó, để giúp cho cái bộ lá nó dựng đứng lên. Tất cả những cái chất dinh dưỡng nó tích lũy trong những cái lá phía dưới đó, nó sẽ di chuyển lên trên đọt để làm bông làm hạt, và nó sẽ giúp cho cái việc là lá đang nằm ngang màu xanh đậm, nó sẽ từ từ nó dựng đứng lên, nó sẽ chuyển cái màu từ xanh đậm sang xanh lợt sang vàng tranh đúng quy luật. Và cái thời điểm bón phân đón đồng đó là rất cần cái bộ lá nó phải đứng lên để tiếp nhận cái ánh sáng mặt trời về mọi phía. Và cái mà gọi là cái tỷ lệ diện tích lá mà tiếp xúc được ánh sáng mặt trời đó, thì các nhà khoa học chúng tôi gọi là cái hiệu suất quang hợp nó sẽ tăng. Và chính cái hiệu suất quang hợp này nó tăng đó là một cái tiền đề cho năng suất cao về sau, và giúp cho cây lúa nó ít sâu bệnh, tại lá nó đứng. Do vậy là chúng tôi xin hướng dẫn là nếu mà cái lá nó vẫn còn màu xanh mà nó còn nằm ngang, mà lúa thì tét ra thấy cái tim đèn lú lên rồi, thì chúng ta vẫn bình tĩnh, chúng ta chờ thêm khoảng 3 ngày tới 5 ngày để cho bắt đầu lá nó dựng đứng lên bớt, và đồng thời lá nó trở bớt đi cái màu xanh đi, và lúc đó chúng ta sẽ bón nuôi đồng. Và bón nuôi đồng lúc này thì nếu lá lúa vẫn còn xanh thì chúng ta phải áp dụng cái biện pháp là theo kỹ thuật không ngày không số, tức là lượng phân ure không tới 5 kg một công nữa, mà vẫn có thể còn 4 kg, 3 kg một công, cộng với 5 kg ure, 5 kg kali. Do vậy chúng tôi kết luận rằng việc bón phân đón đồng hay là nuôi đồng là tùy vào thực tế cái đồng ruộng chúng ta, cái tình trạng dinh dưỡng lúc đó như thế nào thì chúng ta sẽ chọn phương án đón đồng là tốt hay là nuôi đồng là tốt. Chúc bà con thành công. Yeah. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Mai Thành Phụng thật nhiều đã hướng dẫn cho bà con rất là cụ thể trong từng trường hợp cụ thể để cho bà con có thể bón phân một cách hợp lý nhất. Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư. Thưa Tiến sĩ Hồ Văn Chiến ạ, như vừa rồi Phó Giáo sư Mai Thành Phụng đã nói về cái tầm quan trọng của việc bón phân đón đồng. Tuy nhiên thì thực tế bà con nông dân mình có những cái cách suy nghĩ khác nhau, có kinh nghiệm khác nhau. Có một số bà con thì lại bón quá nhiều đạm, thì điều này dễ gây lãng phí mà lại gây ra tình trạng phát sinh dịch hại sâu bệnh nữa. Xin tiến sĩ hướng dẫn cho bà con cái cách quản lý sâu bệnh hiệu quả ạ. Kính thưa bà con nông dân và các bạn xem đài thân mến, thì chúng ta biết rằng nếu mà chúng ta bón cái phân mà nó không đúng, đặc biệt nhất là trong cái bón đón đồng, thì chúng tôi thấy rằng là nếu mà bón đón đồng mà nó tốt, tức là nó hình thành cái số hạt trên bông. Nếu mà chúng ta bón mà nó sai thì cái số hạt trên bông nó sẽ thấp đi. Mà nếu cái số hạt trên bông nó nhiều, tức là chúng ta gọi là đồng to. Đồng to là cái số hạt trên bông nó nhiều. Và nếu mà chúng ta bón quá sớm là gì? Là nó tạo cho cái lá đồng của chúng ta rất là dài. Và chính vì vậy thì cái lá đồng nó sẽ ngã xuống. Và lúc này thì cái lá đồng nó không quang tổng hợp được hai mặt, mà nó chỉ có quang tổng hợp được có một mặt thôi. Và cũng chính vì cái chỗ quang tổng hợp một mặt như vậy thì cái lá lúa nó cái bản thân nó tự động nó sẽ bự lên để cho nó hứng ánh sáng cho nó đầy đủ. Và cái lá lúa to như thế thì bà con thấy rằng là một là cái bệnh cháy bìa lá nó tấn công rất là nhanh. Và cái thứ hai nữa là cây lúa chúng ta là sẽ có nhiều cái hột, nhưng mà cái hột này nó sau này nó sẽ cho ra nhiều hột lép. Và cái nữa là cây lúa nó rất là dễ đổ ngã. Thành ra chúng ta thấy cái lá đồng chúng ta nếu mà quá dài thì dễ bị bệnh, đặc biệt nhất là cái bệnh cháy bìa lá, chúng ta còn gọi là bạc lá. Cái thứ hai nữa là nó lép nhiều. Thành ra nếu mà chúng ta bón quá sớm như thế
Thì ngoài cái vấn đề là bệnh như thế, còn có trường hợp nữa là nó có khả năng là nó đẻ thêm một số chồi. Cái chồi này chồi hoàn toàn vô hiệu, nó không có cho bông. Đó, thành ra hoặc là có bông cũng dài 3 hột vậy thôi. Thành ra chúng ta thấy là cái này là chúng ta làm sai và nó phí cái tiền của chúng ta. Còn nếu bà con mà bón trễ thì tôi thấy cũng như thế, tức là bón trễ là nó kéo dài cái thời gian trổ ra, và như thế là cái lá nó cũng dài ra, cái lá đồng nó cũng dài ra và nó cũng sẽ bị bệnh. Và hiện nay chúng ta thấy là cái vấn đề là một là cái bệnh cháy bìa lá, cái thứ hai đó là bệnh đạo ôn cổ bông. Thì tất cả các cái giống mà chúng ta đang trồng hiện nay đó, tôi thấy là nó đều nhiễm cái bệnh đạo ôn cổ bông trong cái giai đoạn trổ. Và do vậy cũng khuyến cáo bà con chúng ta là nên phun ngừa, tức là lúc trổ lẹt xẹt vậy đó, khoảng chừng 5% mà chúng ta ngừa một đợt, và khi trổ đều chúng ta phun một lần nữa. Đó, thì cái vấn đề là hai cái bệnh này là rất là quan trọng cho cái vấn đề chúng ta đón đồng để cho nó đúng. Chúng ta không có dư thừa cái phân đạm mà để cho cái lá lúa nó bị dài ra và nó bị lớp và nhiều bị bệnh. Dạ, xin cảm ơn tiến sĩ Hồ Văn Chiến đã hướng dẫn cho bà con cụ thể. Còn cái phần mà phải quản lý dịch hại sâu bệnh như thế nào ạ trong cái giai đoạn này ạ? Thì đối với cái quản lý dịch hại sâu bệnh á, thì nhân đây tôi cũng xin nhắc lại với bà con nông dân. Chúng ta hiện nay là gieo xạ đồng bằng sông Cửu Long chúng ta là khoảng 1.200.000 hectare. Thì trong cái thời gian vừa qua bà con thấy là cái tỷ lệ mang mầm bệnh của con rầy nâu do Trung tâm phía Nam làm thì cũng thông báo với bà con rất là nhẹ, tức là khoảng 2-3% thôi. Thì từ cái chỗ chủ quan này bà con nắm được cái thông tin này thì bà con cứ gieo xạ không đồng loạt nữa. Thì người trước người sau, như chúng tôi đã dự báo trong cái vụ hè thu này là con rầy nâu nó sẽ bay từ 20 cho tới khoảng 27 trong cái tháng 5, thì rất là chính xác. Thì nhiều nơi bà con gọi điện thoại cho tôi là coi như là hiện nay là đã gieo xạ đồng loạt nhưng mà hứng rầy. Thì cái này là rầy nâu, không phải là rầy nâu di trú xa mà rầy nâu tại chỗ. Thì chúng ta biết là hiện nay chúng ta thu hoạch trên 100.000 hectare, khoảng 150.000 hectare gì đó. Còn cái giai đoạn mạ chúng ta gần 300.000 hectare. Và cái con rầy nâu từ cái ruộng lúa mà gặt nó bay qua thì chúng ta thấy là chúng ta hứng rầy. Và do vậy thì hiện nay là cái giai đoạn mạ thì cái con rầy nâu nó đến rất là nhiều. Còn cái giai đoạn đồng trổ thì tôi thấy là cái mật số thấp. Tại vì cái lúc mà cái con rầy nâu mà nó sống là nó được khoảng chừng 12 ngày thôi. Thì nếu mà chúng ta trong thời gian tới chúng ta thu hoạch tiếp tục nữa thì cũng không có rầy nâu bay. Còn hiện nay thì đúng cái thời gian là con rầy trưởng thành. Thành ra nó chưa chết thì bà con thu hoạch tới đâu thì nó bay tới đó. Và trong cái giai đoạn đồng trổ hiện nay thì chúng tôi thấy là con rầy nâu nó không có tới ở cái ruộng đồng trổ. Tại vì chúng ta là thấy là lúa lớn rồi, nó chỉ xuống cái đám ruộng mạ thôi. Còn chúng ta quản lý thì quản lý con rầy nâu là quản lý chung. Thì tôi cũng khuyên bà con nông dân hiện nay là cây lúa chúng ta đang phát triển khỏe ngay cả cái giai đoạn đẻ nhánh cho tới đồng trổ. Thì cái lúc này là cái lúa chúng ta rất khỏe, thành ra chúng ta không phải sợ con rầy nâu, mà gặp con rầy nâu chúng ta lại phun thuốc. Chúng ta đợi khi nào nó nở ra, từ tuổi 1 tới tuổi 3, tức là cái giai đoạn này là trứng nó nở hết rồi, thì chúng ta dùng những cái thuốc gọi là chọn lọc hoặc là chống lột xác chúng ta phun, thì nó không ảnh hưởng tới cái thiên địch, và sau đó thì mật số nó sẽ giảm xuống. Còn nếu chúng ta xài sai, đặc biệt nhất là bà con sợ cái sâu lá nhỏ ở giai đoạn đồng trổ, thì bà con phun liên tục như thế là tới chừng sau trổ đó là bị cháy rầy. Thì nhiều bà con nói là tại tôi chưa phun rầy, chứ thực tế sau khi trổ là bà con không thể nào phun con rầy được. Tại vì chúng ta thấy là bông rồi lá cờ này kia nó rất dày, cái nữa là cây lúa nó cao. Thành ra lúc này nếu mà chúng ta sử dụng thuốc sai thì coi như tiếp tay cho con rầy nâu nó bùng phát lên, nó cháy rầy, và nó cháy rầy rồi là cái nguồn rầy tại chỗ đó lại tiếp tục bay. Thành ra chúng ta không nên tạo cái nguồn rầy tại chỗ bằng cái cách là chúng ta sử dụng thuốc sai. Một số ý xin trao đổi thêm với bà con nông dân về cái con rầy nâu. Dạ, xin cảm ơn tiến sĩ Hồ Văn Chiến thật nhiều đã giúp cho bà con an tâm hơn nếu mà thực hiện đúng những gì mà tiến sĩ hướng dẫn. Xin cảm ơn tiến sĩ một lần nữa. Thưa kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ, như Hồng Thắm được biết là một số bà con nữa thì lại có cái khuynh hướng là bón nhiều lần và bón thêm cái trung vi lượng nữa, giảm đạm. Thì cái cách làm này đã đúng chưa ạ? Kính thưa bà con nông dân, kính thưa các bạn xem đài, thì như bà con đã biết, cây trồng nói chung cũng như cây lúa nói riêng thì nó cần những cái dưỡng chất, ví dụ như là đa lượng, trung lượng và vi lượng. Và những cái dưỡng chất này, những cái nhóm dưỡng chất này đó, nó thay đổi tùy theo cái giai đoạn của cây trồng chúng ta. Riêng cây lúa đó, thì từ cái giai đoạn mà
nó làm đồng, bắt đầu làm đồng đến chín á, thì cái nhu cầu về các cái chất dinh dưỡng này của cây lúa người ta có thể chia nó làm 3 nhóm. Thì cái nhóm thứ nhất đó, cái nhóm dinh dưỡng mà cái cây lúa nó có cái nhu cầu nó giảm, thì thứ nhất là cái chất đạm, tức là từ cái lúc làm đồng tới chín là cái nhu cầu đạm nó giảm, thì như vậy chúng ta phải bón cái đạm nó giảm lại. Và cái thứ hai là cái nhu cầu về lân nó cũng giảm. Do đó đúng nhất là sau khi mà cây lúa nó làm đồng, người ta bón đón đồng á, thì người ta không có bón chất lân. Và trong cái nhóm thứ nhất này thì cái chất lưu huỳnh cũng giảm và chất sắt cũng giảm. Tuy nhiên nó có những cái vùng đất, thí dụ như cái vụ hè thu chúng ta nó bị xì phèn, thì khi xì phèn thì chúng ta biết là nó có sắt, có nhôm, rồi nó có lưu huỳnh, thì cái cây lúa sẽ sựng. Do đó một số bà con có sử dụng cái phân lân để bón ở cái giai đoạn này. Bón ở cái giai đoạn này, lân không phải là cái chất cung cấp dinh dưỡng cho cây lúa, mà lân nó sẽ dằn lại cái phèn đó. Thì chúng ta nhớ cái giai đoạn thứ nhất là những cái chất mà cây lúa nó có nhu cầu giảm là đạm là một, cái thứ hai là lân, sắt, lưu huỳnh, và một chất nữa là chất đồng. Và cái nhóm thứ hai mà cây lúa nó có cái nhu cầu tăng đó, từ cái giai đoạn làm đồng chín, cái thứ nhất là chất canxi, cái thứ hai đó là chất silic, và cái chất nó có cái nhu cầu tăng nhiều nhất là cái chất bo, tức là cái chất vi lượng, và một cái chất nữa là cái chất mangan. Thì một số bà con nông dân hiện nay đã chú ý bón cái canxi, cái phân vôi, hoặc là bón cái silic, và cũng có sử dụng những cái phân bón lá mà nó có cái chất bo vào cái giai đoạn bón đón đồng, thì cái việc đó làm là đúng. Và một cái nhóm chất dinh dưỡng mà cái cây lúa nó có cái nhu cầu suốt trong cái quá trình sinh trưởng đó, thì đầu tiên phải nó kể là cái chất kali. Thì bà con cứ bón cái kali lần thứ nhất, và chúng ta bón lần nữa là bón lần thứ ba, tức là bón đón đồng. Và cũng trong cái nhóm này thì nó cũng còn cái chất magie là cái chất kẽm, nhưng mà thường trên cái đất của chúng ta thì những cái nguyên tố này nó không đến nỗi nó thiếu một cách trầm trọng. Thì để bón đón đồng dễ nhất cho cây lúa đó, thì bà con nông dân cứ chọn cái phân đầu trâu TE cộng Atroten, tức là cái phân mà nó có cái hàm lượng dinh dưỡng nó là 18, 4, 20, và nó cộng với TE, tức là nó cộng với trung vi lượng. Thì 18 đạm ở đây đó, tức là cái đạm mà nó có trộn với cái chất Atroten, tức là cái hoạt chất mà chống thất thoát đạm. Và ngoài đạm ra thì nó có 4 lân, tức là cái lân này để trong cái vụ hè thu, nếu phèn có xì lên thì nó có 4% cái lân này để nó trung hòa, coi như nó hóa giải cái độc chất sắt với cái độc chất nhôm. Và ngoài ra 20 kali là cái lượng mà bón đón đồng thông thường của bà con nông dân. Và bên cạnh đó thì có những cái chất trung vi lượng. Xin phép trao đổi với bà con. Yeah. Xin cảm ơn kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ đã có những cái thông tin rất là cụ thể và kịp thời cho bà con. Và phần trả lời của kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ vừa rồi cũng đã giải đáp thắc mắc của khán giả Đỗ Thị Hằng ở xã Đông Phước A, huyện Châu Thành, Hậu Giang. Chị Hằng hỏi là ở giai đoạn đồng trổ bón nhiều phân lân và bổ sung chất silic và canxi thì sẽ làm cho lúa cứng cây, ít sâu bệnh, ít đổ ngã, có đúng không? Có lẽ là bây giờ chị Hằng đã rõ rồi đúng không ạ? Thưa bà con và quý khán giả, hơn 4 năm phát sóng với sự tài trợ của Công ty Cổ phần Phân bón Bình Điền, chương trình Đồng hành và Chia sẻ đã trao đến cho bà con nông dân nghèo ở đồng bằng sông Cửu Long rất nhiều máy ấm Bình Điền. Và cảm động trước việc làm này, khán giả Nguyễn Văn Thương ở xã Sơn Định, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đã sáng tác bài hát mang tên Tri ân máy ấm Bình Điền. Bài hát do khán giả Ngọc Huệ cũng ở xã Sơn Định, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre trình bày. Bây giờ mời bà con và quý khán giả cùng thưởng thức.
đồng chưa thưa thả tâm hồn. Mỗi chiều khách hoài âu lo gió dập dồn, đã mồ quay theo tháng ngày hạnh phúc bên mái ấm bình yên lại tháng niềm vui. Tuổi ngày qua hối hả được xuôi vất vả lo toan cơm áo gạo tiền, điều gánh đồ tiền nhà dọn một siêu nắng sớm mưa nhiều biết bao điều trắng trời. Nhà mới khang trang đổ người ơi nở, mỗi bước vào ráo họ đắm say nhìn. Bình yên trong trái tim tôi một mùa nặng tình, luôn mang nghĩa tự thanh cao đi dệt đời tươi sáng. Bằng hai ấm bình yên các học mầm sinh viên, dòng cha cả lương hạng tuần tài trợ thường xuyên, không ngừng giúp đỡ những mảnh đời bất hạnh. Xin chúc đầu trâu ngày thêm ân tình, mang mái ấm bình yên đến khắp muôn phương. Bài hát thật hay phải không thưa bà con? Và những lời lẽ trong bài hát cũng rất là chân tình và cảm động. Cũng xin cảm ơn khán giả Nguyễn Văn Thương một lần nữa và chị Ngọc Huệ bằng cái lời ca ngọt ngào của mình đã mang đến cho chúng tôi một tiết mục thật hay. Và bây giờ thì quý khán giả tiếp tục theo dõi chương trình Đồng hành và chia sẻ kỳ thứ 107 được phát hình trực tiếp trên kênh VTV Cần Thơ 1 do VTV Cần Thơ và Công ty Cổ phần Phân bón Bình Điền phối hợp thực hiện. Hiện tại ban thư ký vẫn đang tiếp nhận các câu hỏi của bà con gọi đến qua 4 số máy quen thuộc. Mời bà con tiếp tục đặt câu hỏi cho các vị diễn giả theo chủ đề ngày hôm nay. Đất trồng lúa của Việt Nam đa phần là đất chua, có pH thấp, nhiều nhôm và sắt. Khi bón DAP vào đất, các ion sắt nhôm sẽ cố định, rễ lúa hấp thu rất ít, chỉ 20 đến 30%. Và đây là đầu trâu 46P+, chính nhờ AVL trong đầu trâu 46P+ sẽ tạo ra một lớp phủ thông minh làm các ion sắt nhôm không thể tiếp xúc với lân, nhờ đó rễ lúa hấp thu lân tối đa. Kết quả thử nghiệm cho thấy đầu trâu 46P+ tiết kiệm 30 đến 50% lượng lân, lúa vẫn phát triển tốt hơn. Chỉ cần bón bao 35 kg đầu trâu 46P+ thay thế cho bao DAP 50 kg. Dạ. Xin trở lại phần giao lưu là câu hỏi có nội dung khá giống nhau của các khán giả Nguyễn Văn Tươi ở ấp 5 xã Thành Lộc huyện Cai Lậy Tiền Giang, số điện thoại 0907 375 131. Khán giả Nguyễn Thị Lý ở xã Tân Lập huyện Tân Phước Tiền Giang, khán giả Nguyễn Văn Mười ở xã Đốc Binh Kiều Tháp 10 Đồng Tháp với nội dung như sau: nếu bón phân đón đồng sớm hơn hoặc trễ hơn thì có tác hại gì không? Giữa dùng phù sa ngọt và đất nhiễm phèn bạc màu, bón phân đón đồng có giống hay không? Có nhiều công ty thuốc bảo vệ thực vật khuyến cáo khi bón phân đón đồng nên sử dụng một số thuốc bảo vệ thực vật phun lên lúa để kích thích cho đồng dài ra, đồng sẽ to, bông bự sẽ cho năng suất cao. Khuyến cáo như vậy có đúng không? Rồi nếu bón phân đón đồng tôi không dùng TE Agroten lúa 1, lúa 2 mà bón đầu trâu 999 có hiệu quả như nhau không? Vì là câu hỏi của các khán giả nêu trên có rất nhiều nội dung thì xin mời các vị diễn giả lần lượt giải đáp cho các khán giả. Kính thưa bà con và quý khán giả, ngoài ra thì cũng có rất nhiều cái ý kiến khác cũng liên quan tới cái chủ đề này. Thí dụ như ông Trần Văn Che thì nói xin giải thích từ ngữ là đón đồng, rồi nuôi đồng, rồi thúc đồng, rồi rước đồng, rồi thời điểm áp dụng cho lúa, vân vân. Rồi thời điểm bón phân đón đồng nhưng lúa quá vàng thì phải bón phân sớm
thì xin hỏi thời điểm này thì phải bón phân như thế nào? Rồi có một số bà con khác thì thí dụ Nguyễn Chí Thông ở Vị Đông Hậu Giang thì cũng hỏi là khi bón phân đón đồng, thời điểm chính xác là đồng 1 ly, nhưng lúa hết phân sớm, lúa vẫn còn hoặc là tình trạng khác, lúa vẫn còn xanh, thì tôi cần điều chỉnh cái việc bón phân và thời gian như thế nào là hợp lý. Hoặc là khi bón phân đón hoặc nuôi đồng gặp thời tiết nắng nóng hoặc là mưa dầm thì có nên thay đổi ngày giờ bón, liều lượng bón không, vân vân. Thì có rất nhiều bà con quan tâm đến vấn đề này. Do vậy cho phép chúng tôi là xin trả lời lần lượt và nhắc lại những điều cơ bản nhất để bà con có thể là chuẩn hóa cái việc bón phân đón đồng hoặc nuôi đồng. Đó. Thì thưa với bà con là bón phân cho cây lúa đó, nó liên quan đến vấn đề năng suất, chất lượng, nhưng mà nó cũng rất liên quan đến vấn đề là đổ ngã, sâu bệnh nữa. Và đặc biệt là điều tra trong sản xuất á, thì bà con nông dân hơi lúng túng về vấn đề bón phân đón đồng. Đó. Cái điều tra thứ nhất á, thì cho thấy là bà con là bón sớm quá, là có đến là khoảng chừng 15-20% bà con nông dân là bón giai đoạn khoảng 30-32 ngày. Như chúng tôi đã phân tích cái giai đoạn đầu tiên đó, là thời điểm này là lúa đang đẻ nhánh vô hiệu. Do vậy là không nên bón phân vào cái thời điểm quá sớm này. Nếu bón lọt vào cái giai đoạn mà 30-32 ngày thì chắc chắn là nó sẽ tiếp tục đẻ ra những cái chồi vô hiệu. Và cây lúa nó sum xuê cành lá, nó sẽ sâu bệnh rất nhiều. Và nó sẽ ảnh hưởng rất là xấu đến vấn đề là cái đồng về sau. Đồng nó sẽ nhỏ vì nó có nhiều chồi vô hiệu quá. Đó là cái điều tra thứ nhất cho thấy bà con bón trật cái ngày, tức là bón sớm quá. Cái điều tra thứ hai đó thì cho thấy là bà con bón nó dư phân đạm quá. Thì báo cho bà con là lúc này cây lúa nó rất cần đạm nhưng mà ở cái mức là chuẩn quá. Như chúng tôi đã trình bày đó, tùy theo cái màu sắc, cái bộ lá lúa lúc giai đoạn bà bón này. Đó, nếu là nó ở thang màu số 3, chúng ta đo thấy cái thang màu số 3 tức nó màu vàng chanh đó, thì nên bón xung quanh là khoảng 20% tổng lượng đạm cả vụ. Thì các nhà khoa học chúng tôi đã nghiên cứu rồi, thấy tổng lượng đạm cả một vụ lúa ở đồng bằng sông Cửu Long nó nằm trong khoảng 90N cho tới 100N. Như vậy là 20% của 100N tức là 20 kg đạm nguyên chất cho 1 hecta. Mà 20 kg đạm nguyên chất trong hecta thì nó tương đương với lại khoảng là 45-46 kg ure gì đó, xung quanh cái khoảng này. Do đó là cái việc mà bà con nên bón phân ure ở chừng mực này thôi. Bón nó nhiều quá là nó không đúng, nó trật bài bản. Đó. Hoặc là bà con phải bón cái phân chuyên dùng. Đó, thí dụ như cái phân chuyên dùng hồi nãy kỹ sư Mỹ nó có nói rồi, bón 100 kg đầu trâu Agroten lúa 2 đó thì nó sẽ có 18N, 18 kg đạm nguyên chất, 4 kg lân nguyên chất và 20 kg kali nguyên chất. Như vậy là đạm nó cũng nằm trong cái khung là rất là thấp thôi, tức là khoảng 18 kg đạm nguyên chất thôi. Nhưng mà tại sao ở đây là sử dụng 18 kg đạm nguyên chất mà nó vẫn hiệu quả? Vì nó có chứa Agroten. Thành ra là cái thất thoát nó ít. Do đó là nó sẽ đạt yêu cầu, nó tương đương với khoảng 23N, thí dụ như thế. Tại vì bón bầu rê 50 kg là 23N. Còn bón 100 kg cái đầu trâu Agroten lúa 2 có 18 đạm thôi, nhưng nó vẫn có hiệu quả. Chúng tôi thí dụ như thế. Do vậy thì cho phép chúng tôi nhắc lại kỹ thuật bón phân đón đồng là như thế này. Cái việc thứ nhất á, là bắt đầu bón phân đợt 2 là 18 tới 22 ngày sau xạ đó, thì bà con bắt đầu phải điều chỉnh cái lượng phân bón cho nó hợp lý ở trên đồng ruộng của mình, để mà nó giúp cho đẻ được những cái chồi hữu hiệu, nó khỏe mạnh, nó tốt đẹp, nó nuôi những cái chồi có sẵn trở thành những chồi chậu bông sau này. Như vậy 18 tới 22 ngày đó thì bà con lúc này là không có chờ cái lúa nó vàng, mà trong giai đoạn này bà con ra cái đồng ra ruộng xem. Nếu lúa phát triển bình thường trong giai đoạn này bà con bón xung quanh 30-40% N của cả vụ, tức là như chúng tôi đã trình bày đó, tổng lượng đạm cả vụ là khoảng 100N. Thì giai đoạn này cây lúa nó phát triển sinh khối nó cần 30-40% tổng lượng đạm cả vụ, tức là khoảng 60 cho tới 80 kg ure. Cái thứ hai nữa là lượng lân. Lượng lân là trong giai đoạn này là bón hết tất cả cái cơ số lân còn lại. Thí dụ như trên đất phèn thì bón 60 lân nguyên chất, thì giai đoạn 1 10 ngày đó bón 30, tức là một nửa. Thì giai đoạn thứ hai này bón 30, tức là bón hết, bón lân hết. Như vậy là tập trung bón để cho nó đẻ nhánh, nó đẻ chồi hữu hiệu.
đó, và có khả năng bổ sung một ít kali nếu mà tình hình sâu bệnh diễn biến phức tạp. Còn nếu mà chúng ta đã có cái kali dần ở giai đoạn đầu rồi thì giai đoạn 2 này không cần kali. Thì như vậy là cái việc bón phân đợt 2 này phải điều chỉnh mà lúa bình thường thì chúng ta bón cái định mức như thế, tức là 30-40% đạm và bón hết cơ số lân còn lại. Còn nếu lúa tốt quá thì bà con giảm đạm giảm lên. Còn nếu hơi xấu thì tăng lên 10%, 20%. Và dĩ nhiên là sau cái đợt này thì bà con không có bón phân gốc nữa. Tới 30 ngày thì bà con sẽ cắt nước, cắt phân để cho cây lúa là không đẻ chồi vô hiệu. Và giúp cho cây lúa nó chuyển từ màu xanh đậm sang xanh lợt sang màu vàng tranh. Như vậy cây lúa sẽ có 10 ngày, từ ngày 30 tới ngày 40, thí dụ như thế, để chuyển hóa đồng. Mà cái quy luật này chúng tôi gọi là quy luật hai xanh hai vàng. Một tháng đầu tiên chúng ta làm cho cái lúa nó rất xanh, tốt, đẹp. Nhưng mà từ một tháng trở đi chúng ta làm cho cái lúa hãm lại. Tới 40 ngày nó phải trở vàng. Và lúc này thì chúng ta test ra thấy có đồng lúa ra. Và cây lúa đã trở sang màu vàng tranh rồi thì chúng ta sẽ bón phân. Và cái bón phân vào cái thời điểm đồng mới lúa lên 1 ly tới 3 ly. Mà cây lúa trở sang màu vàng tranh thì các nhà khoa học chúng tôi tạm gọi là đón đồng, bón sớm một chút. Nhưng nếu trong giai đoạn này vì lý do nào đó cái bộ lá vẫn còn xanh mà test ra thấy đồng nó lú lên 1 ly tới 3 ly rồi thì chúng tôi đề nghị bà con chúng ta chậm lại một chút. Vì cái dinh dưỡng trong lá vẫn còn rất nhiều. Chúng ta phải tạo điều kiện cho nó dựng cái lá đứng lên. Đó. Và tăng cái hiệu suất quang hợp. Như vậy chúng ta lui lại bón chậm lại một chút khoảng 3 ngày, 4 ngày, 5 ngày. Không có sao cả vì cái dinh dưỡng trong lá vẫn còn. Cái đồng nó tiếp tục nó lú lên. Nó mọc dài ra. Có thể lên tới khoảng chừng 7-8mm cho tới 1cm. Thì tới thời điểm này chúng ta sẽ bón phân chậm đi một chút thì gọi là nuôi đồng. Do vậy bón phân đón đồng hoặc nuôi đồng là do cái thực tế đồng ruộng chúng ta sẽ quyết định cho nó hợp lý và theo kỹ thuật không ngày không số. Tới cái thời điểm mà chúng ta bón phân thì chúng ta nên bón theo cái định mức là khoảng từ 3 kg ure cho tới 5 kg ure 1.000 m². Và chúng ta sẽ giữ nguyên cái định mức 5 kg kali cho 1.000 m². Hoặc là bón phân chuyên dùng như kỹ sư Mỹ đã trình bày. Do vậy chúng ta không e ngại khi là chúng ta bón nuôi đồng hoặc là chúng ta rước đồng. Đó, tức là đón đồng. Như vậy thì ở đây nó có hai từ, tức là đón đồng với rước đồng đó, nó giống nhau. Tức là bón hơi sớm. Còn chúng ta nuôi đồng đó hoặc là thúc đồng thì nó là hơi chậm đi chút. Nó hơi chậm chút trong cái tình trạng mà đồng nó dài hơn một chút. Thì đó là về mặt từ ngữ. Như vậy là kỹ thuật bón phân đón đồng thì chúng tôi xin nhắc lại. Thứ nhất là phải bắt đầu từ cái bón phân đợt 2, phải gia giảm cho nó thật đúng bài bản. Để cho cây lúa nó nuôi những chồi mập mạnh hữu hiệu. Cho tới 1 tháng 30 ngày, đó tức là 30 ngày, chúng ta cắt nước cắt phân để giúp cho cây lúa chuyển hóa đồng. Cho tới 40 ngày cộng trừ tùy theo cái thời gian sinh trưởng của lúa, chúng ta sẽ test ra thấy cái bùi nhùi nó mọc lên khoảng 1 ly cho tới 3mm. Lúc đó tùy theo cái màu sắc lá lúa, nếu mà chuyển sang màu vàng rồi, chúng ta bón ngay lập tức, tức là bón sớm, tức gọi là đón đồng. Nhưng mà nếu cái bộ lá vẫn còn xanh, chúng ta chậm đi vài ngày thì cái đồng tiếp tục nó mọc ra thì chúng ta thiên về bón cái vấn đề là nuôi đồng. Do vậy là tất cả các câu hỏi của bà con thì chúng tôi cho thấy rằng là không có một kỹ thuật cố định nào cho tất cả các ruộng của bà con nông dân, mà tất cả đều phải tùy vào sinh trưởng thực tế của trên ruộng lúa của chúng ta. Bây giờ cái ý thứ hai, nếu cái thời điểm chúng ta bón phân mà nếu nó dính líu tới trời mưa dầm thì chúng ta hoãn lại, chậm 1 ngày 2 ngày, đợi trời quang mây tạnh nắng ráo chúng ta sẽ bón, không sao cả. Hoặc là lúc này mà nếu có dịch hại xảy ra, tức là cái bệnh đậu ôn, bệnh cháy bìa lá nó quá nặng, thì lập tức bà con ngưng lại cái việc bón phân này, chậm lại một vài ngày, chúng ta xử lý cái việc là bệnh này để cho nó thật sự là nó yên tâm. Sau đó chúng ta sẽ thiên về cái vấn đề bón chậm đi một chút xíu. Thì tất cả những vấn đề này thì đòi hỏi người nông dân chúng ta phải bám chặt đồng ruộng để đưa ra những cái quyết định hết sức là đúng đắn để có thể có được một vụ mùa bội thu. Và chúng tôi xin nhắc lại, bón phân đón đồng là một nghệ thuật, là một đỉnh cao của việc trồng lúa. Và nếu bà con làm tốt thì nó ảnh hưởng rất lớn đến vấn đề năng suất, chất lượng, hiệu quả và đặc biệt là nó tiết kiệm chi phí cho bà con rất nhiều. Chúc bà con thành công. Dạ, xin cảm ơn Phó Giáo sư Mai Thành Phụng. Thế còn cái nội dung mà bà con hỏi về phun thuốc bảo vệ thực vật thì có thể kích thích cho đồng to không? Thì xin mời tiến sĩ Hồ Văn Chiến. Kính thưa bà con,
Thì cái vấn đề công ty thuốc nói là phun cho cái đồng dài chứ không phải nói là đồng to. Bà con nói là công ty thuốc khuyến cáo bà con khi mà bón đồng thì nên phun cái loại thuốc nào đó để cho cái đồng dài. Thì theo tôi là về mặt khoa học là không đúng. Tại vì cái đồng dài tức là gì? Phần lớn các cái thuốc kích thích ở cái giai đoạn này là ribavarin, mà bà con thường gọi là GA3 đó. Thì cái ribavarin không phải là một cái chất nó phân hóa cái tế bào. Nó không phải là phân hóa để cho nó nhiều cái số hạt, mà nó kích thích để cho nó dài cái đồng ra. Thì chúng ta thấy rằng nếu một cái bông lúa mà nó có 10 hạt hoặc là 100 hạt mà nó dài ra thì cũng là 100 hạt, cũng là 10 hạt. Thì tôi nghĩ là không nên là phun như thế. Tại vì ngoài cái kích thích cái đồng nó dài, cái lá nó vẫn dài luôn. Thì như nãy tôi nói, nếu mà bà con thấy mà kích thích cái lá nó dài thì cái lá nó sẽ rũ xuống. Thành ra chúng ta thấy là bệnh nó tới ngay liền. Thành ra chúng ta không nên là kích thích để cho cái đồng dài, mà chúng ta phải làm sao kích thích để cho nó phân hóa đồng, tức có nghĩa rằng là cái số hạt trên bông nó nhiều. Thì cái vấn đề là phân hóa cái tế bào hoặc là phân hóa cái hột lúa. Thì ở đây nó tùy thuộc vào cái oxin hoặc là cái cytokinin, chứ không phải nó tùy thuộc vào cái ribavarin. Thành ra chúng ta thấy là nếu mà để cho cái đồng nó dài mà như tôi nói, tức là 10 hạt hoặc là 100 hạt vậy đó, nó chỉ dài ra mà nó không có tăng thêm số hạt, thì chúng ta không nên làm như thế, mà nó còn ảnh hưởng tới cái bộ lá chúng ta và sâu bệnh nó sẽ tấn công. Dạ, xin cảm ơn tiến sĩ Hồ Văn Chiến. Thưa, xin mời kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ cũng có vài lời khuyên cho bà con. Dạ, kính thưa anh Tươi, để trả lời cho anh Tươi thì nó cũng có những cái câu hỏi tương tự của anh Hồ Tấn Phát, anh Nguyễn Văn Thắng, bác Nguyễn Văn Dũng, Quỳnh Văn Thon, Phạm Văn Bơi và Tăng Khiêm. Thì chúng tôi xin phép được trả lời luôn. Thì khi mà chúng ta bón nón đồng đó, bà con nông dân nhớ lúc nào cái đạm nó cũng phải ở cái mức vừa phải, và cái lân không có cũng không sao, hoặc là có thì có rất ít, và cái kali là nó phải nhiều. Thành ra những cái công thức thí dụ như là phân chuyên dùng 999 của công ty cổ phần phân bón Bình Điền, nó có cái chữ TVNL, thì nó là cái phân NPK, nó có cái công thức là 20 đạm, 0 lân và 22 kali. Và cái chữ TVNL là các cái chất trung vi lượng. Rồi anh Tươi mới hỏi là cái phân này với cái phân Atroten lúa 2 thì sử dụng cái nào tốt hơn. Thì Atroten lúa 2 nó có công thức là 18, 4, 20 cộng các chất trung vi lượng. Thì trong cái TE02 nó không ghi chữ trung vi lượng tiếng Việt Nam mà nó ghi là chữ TE. Thì cái trung vi lượng của Atroten lúa 2 nó nhiều hơn là cái 999, cái phân chuyên dùng 999 đầu trâu. Và cái hàm lượng đạm thì hai bên coi như nó ngang nhau. Nhưng mà trong Atroten lúa 2 thì nó có một ít lân để nó cái dằn phèn. Cái lúc mà bón nón đồng mà cái lúa nó bị xì phèn đó. Và cái hàm lượng của kali thì trong cái 999 nó cao hơn cái TE02. Thì xài cái nào tốt hơn thì bà con nông dân có thể mình chia ra khoảng 1.000 mét vuông. Rồi mình bên đây mình bón cái TE02, rồi một bên mình bón 99, sau đó qua vụ thì mình đánh giá. Chứ ở đây thì không thể nào chúng tôi không có thể xác định được cái nào tốt hơn. Nhưng cái Atroten lúa 2 thì cái hàm lượng trung vi lượng nó nhiều hơn cái phân 999. Tức là cái phân 99 cái thế hệ nó cũ, cái hàm lượng trung vi lượng của nó ít hơn. Và cái thắc mắc của anh Hồ Tấn Phát thì cái này bà con phải rất là chú ý, là anh hỏi là dùng cái thuốc xử lý ra trái của cây ăn trái á, để bón đón đồng có được không? Thì cái này nó sai hoàn toàn bà con. Tại vì cái thuốc xử lý á, là cái thuốc kích thích. Còn khi chúng ta bón phân đón đồng, tức là chúng ta cung cấp cái thức ăn cho cái cây lúa thời kỳ nó sinh sản. Giống như con người ta khi chúng ta ăn không được thì ra bác sĩ có thể cho một cái loại thuốc gì về kích thích để chúng ta thèm ăn. Nhưng mà cái quan trọng là chúng ta phải ăn thịt, ăn cá, ăn cơm vô để chúng ta tồn tại cái sức khỏe của chúng ta. Thì cái thuốc xử lý là nó kích thích cây lúa thôi, nhưng chúng ta không cung cấp thức ăn cho nó. Tức là chúng ta không bón phân đầy đủ nó thì nó cũng không có trổ tốt, và sau này cái năng suất nó cũng không có cao. Thì bà con lưu ý, cái thuốc xử lý nó là thuốc kích thích, còn cái phân bón thì nó là cái thức ăn cho cây trồng.
Và một câu hỏi đó là vì sao bón đón đồng quyết định đến cái năng suất rất là nhiều. Thì cái bón đón đồng như thầy Phụng cũng như thầy Chiến đã giải thích với bà con nông dân đó, thì cái lần bón này nó rất là quan trọng. Tức là chúng ta bón quá sớm thì cây nó không chuyển qua sinh sản, nó tiếp tục nó ra lá xanh, nó nhảy chồi. Và chúng ta bón trễ rồi đó thì sau này nó trổ ra cái bông rất là ít hạt. Bà con quan niệm một cái bông lúa là nguyên một cái chùm lúa, không phải một cái bông lúa là một cái hạt lúa. Cái thời kỳ mà bà con tách ra mà nó có cái đồng đất khoảng 1 phân đến 2 phân đó, nó gọi là cái thời kỳ tượng khối sơ khởi. Nếu ai bón trúng cái thời này thì trong đó nó sẽ tượng càng nhiều, tượng càng nhiều cái hạt thì sau này nó sẽ trổ ra nhiều cái bông lúa và nó sẽ cho chúng ta năng suất cao. Còn chúng ta bón trễ hơn, nó tượng được ít hột rồi sau đó chúng ta có tiếp tục chúng ta nuôi đồng, chúng ta phun cái gì nữa thì nó cũng bao nhiêu hột đó thôi. Còn bà con bón trước thời điểm nó đủ, nó sẽ bung ra rất là nhiều hạt. Và sau đó nếu cái điều kiện nó tốt thì nó sẽ coi như nó chắc hạt hết, thì cái năng suất của chúng ta nó rất là cao. Thành ra cái bón đón đồng nó quyết định như vậy. Thì cái này bón đón đồng giống như thầy Phụng đã nói, đó là một cái nghệ thuật đó. Thì bà con cứ nhớ là giống 100 ngày, bà con lấy trừ lại 50 ngày thì ngày thứ 50 kể từ ngày xạ là cái thời điểm bón đón đồng. Thì trước đó vài ngày, ví dụ ngày 42, 45 chúng ta ra vạch lúa, chúng ta thăm chừng, chúng ta thấy nó có tim đèn thì chúng ta bắt đầu bón. Ví dụ lúa có thời gian sinh trưởng 90 ngày thì chúng ta lấy 90, chúng ta trừ cho 50 thì ngày thứ 40 là cây lúa có đồng đất. Thì ngày thứ 30 mấy chúng ta ra chúng ta thăm chừng lúa. Thì cái thời gian nó có hạn, chúng tôi cũng xin phép được trao đổi vắn tắt với quý vị như vậy. Xin cảm ơn. Xin hỏi còn thời gian để hỏi thêm một câu nữa không ạ? Dạ, thời gian của chúng ta thì cũng đã điểm rồi thưa bà con. Và chương trình hôm nay thì chúng tôi nhận tổng cộng là 51 câu hỏi. Và quý diễn giả đã giải đáp được 12 câu cho khán giả và bà con nông dân. Những câu hỏi chưa được giải đáp trong chương trình hôm nay sẽ được Công ty Cổ phần Phân bón Bình Điền giải đáp bằng thư riêng qua đường bưu điện cho bà con. Còn rất nhiều câu hỏi mà bà con sẽ được giải đáp trong nay mai thôi, bà con an tâm nha. Và bây giờ thì Hồng Thắm xin được công bố 3 khán giả có câu hỏi hay được chọn trong chương trình. Xin được chúc mừng khán giả Nguyễn Văn Tươi, số điện thoại 0907 375 131 ở ấp 5 xã Thành Lộc, huyện Cai Lậy, Tiền Giang, và khán giả Nguyễn Thị Lý ở Tân Lập, huyện Tân Phước, Tiền Giang. Một khán giả nữa ạ, đó là khán giả Nguyễn Văn Thắng ở Càng Long, Trà Vinh, số điện thoại 0962 442 100. Một lần nữa xin được chúc mừng 3 khán giả có câu hỏi hay trong chương trình và sẽ nhận được quà của nhà tài trợ. Người nông dân có trăm ngàn nỗi lo, tất cả chỉ mong chờ một vụ mùa bội thu. Hiểu được nỗi lo vất vả của nhà nông, Công ty Phân bón Bình Điền tiếp tục cho ra đời bộ sản phẩm phân bón cho lúa mới có chứa hoạt chất Agroten, giúp nhà nông tiết kiệm chi phí, nâng cao năng suất. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 1 giúp cây lúa ra rễ mạnh, đẻ nhánh khỏe. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 2 giúp đồng to, lúa trổ đều, bông lớn, chắc hạt. Đầu trâu TE+ Agroten lúa 1 và trong lúa 2 năng suất hơn, hiệu quả hơn, chỉ có duy nhất ở phân bón đầu trâu. Thưa bà con và quý khán giả, chương trình đồng hành và chia sẻ kỳ thứ 107 ngày hôm nay sẽ được phát lại vào lúc 15 giờ 30 phút ngày thứ Hai 27 tháng 5 năm 2013 cũng trên kênh VTV Cần Thơ 1. Hoặc bà con và quý khán giả cũng có thể xem chương trình này tại website www.vtvcầntho.vn hoặc website www.bindiền.com. Chúng tôi xin thông báo chương trình đồng hành và chia sẻ kỳ thứ 108 có chủ đề dinh dưỡng nuôi hạt sẽ được truyền trực tiếp vào lúc 20 giờ 10 phút Chủ nhật ngày 9 tháng 6 năm 2013. Mời bà con và quý khán giả tiếp tục quan tâm theo dõi chương trình. Chương trình đồng hành và chia sẻ kỳ thứ 107 xin được kết thúc tại đây. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Mai Thành Phụng, Tiến sĩ Hồ Văn Chiến và kỹ sư Ngô Ngọc Mỹ đã rất nhiệt tình giải đáp những câu hỏi thật hay của bà con trong chương trình ngày hôm nay. Một lần nữa xin cảm ơn và trân trọng kính chào bà con cùng quý khán giả. Phân bón đầu trâu mang sức mạnh đến nhanh,
phân bón đầu châu làm hồi sinh từng vùng đất. Lúa chữa bông cho cây trái được